Để máy cái, để máy cái. Em chạy qua đây. Nó đang nghiêng qua đây, đừng có bấu bên đây, qua bên kia đi. Rồi ok. Từ từ Rồi ai dịch bên kia không? Không để ai nữa đây dịch nha. Rồi ok. Rồi ok xong rồi đó. Rồi 2 thùng xăng, gỡ 2 thùng xăng ra dục mua bánh xé tôi mới cho nhẹ. Gỡ 2 thùng xăng đi, anh chạy yếu mà. Không để ấy. Rồi quá lên. Phải vậy nó mới khỏe, đi tour phải vậy á. Thua. Té thôi này kia nó mới khỏe. Rồi ghé mặt xuống đi. Thử lên được không? Rồi. Rồi lên ngồi. Má ơi. Bây giờ Phương bu ra anh thử lên nha. Nha. Rồi. Rồi thôi anh lên đi. Anh lên đi. Rồi lên. Rồi lên.